quay trở lại với Lisa Channel, và như ở video trước chị đã nói là hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau làm cái tiệm bánh kem này, đúng không nè? Và bây giờ chúng ta hãy in tất cả những cái trang của tiệm bánh này ra nhé. Để lấy được hình ảnh thì các em hãy bình luận ngay bên dưới video nha. Và sau đó sau khi in xong rồi thì chúng ta sẽ dùng kéo để cắt tất cả những cái chi tiết này ra nhé. Sau khi cắt xong rồi thì chúng ta sẽ được những hình như vậy đây. Và bây giờ chúng ta sẽ lựa những cái hình giống như của chị trước nha. Rồi chúng ta sẽ ráp ngôi nhà cho búp bê trước nhé. Và các em cũng sẽ sử dụng băng keo hai mặt để dán những đồ dùng trong nhà nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ qua cửa hàng tắm nè. Các em hãy sử dụng băng keo trong nha. Chúng ta sẽ dán lên mặt trên của những cái bức hình này nhé. Giống như của chị nha, khi chúng ta dán và sử dụng băng keo hai mặt thì tờ giấy của chúng ta sẽ không bị rách đâu nè. Và đối với những trang còn lại chúng ta cũng sẽ làm tương tự như trang đầu tiên nhé. Là các em cũng sẽ sử dụng băng keo trong nha để dán mặt trên của tờ giấy trước nha. Sau đó sẽ dùng băng keo hai mặt cho những đồ dùng còn lại.
Do video quá dài cho nên chị sẽ hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo. Chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm tiếp nha. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh.